đây kiếm chuyện à? Bây giờ bố mẹ em cứ ép em lấy anh này em thấy mệt mỏi lắm rồi. Kệ đi, cứ ở im nhà đấy, xem bố mẹ em làm được cái gì. Trời mấy hôm nay mưa rơi nhiều, cháu nên làm cái gì cháu ạ? Tối hôm qua mưa như nước đổ đấy cháu ạ, bà sợ quá. Người chạm mà cứ mưa thế này làm sao mà mưa thế này nước đổ lên to đấy. Trước cái chỗ này mưa hay dột lắm, nên may có cháu mấy cháu bảo về chữa là bây giờ không có rút nữa rồi, không có dột nữa. Tí nữa thì ngã. Tí nữa thì ngã ở bên kia. Cái chỗ cô vào nhà mình anh thấy khó đi quá. Nên mưa nhiều nữa. Cái đường sẽ lên rêu à? Trước thì sắp ngã chỗ này. Chỗ này là đây. Cái bánh xe nó quay một phát. Đây là áp này. Mưa nhiều quá, chỗ đường vào nhà mình trơn quá đi. Cái chỗ kia nữa. Không biết cái suối này còn nhiều cát không nhỉ? Đây có cát không hay là cái cát để giải cái đường này đi. Là đi lại nhiều, chở em bé đi ra đi vào ngã đấy. Vừa mới đưa con đi học về, đoạn ngoài thì cứ trơn. Cái chỗ bờ thì bé quá đi, không thì đảo nó to tí. Cái số cát vừa đổ vào thôi rồi. Đổ không, có khi đổ lên bê tông, bé quá, bê tông sợ rồi mưa nhiều nó cũng trơn. Là cát thôi nhỉ. Đây anh ở nhà anh, vợ chồng mình xúc cát để giải cái này thôi, không trơn lắm. Để cái xe này đi ra, em cầm cái cuông cái xẻng đi, ra suối xem có cát không. Em điêu quá. Trời mưa gió nhiều quá đi, qua mưa cả đêm nữa. May nó còn không phải là mưa lâu ấy, mưa có mấy phút rồi đấy. Mưa vài tiếng thì không rồi. Hôm nay chắc là nó cũng to rồi. Cầm cái cuốc đi xem
Sỏi. Ướt chân nó nữa ra là ở nhiều không cắt rồi từ từ dọn cái lá cây đi. Nhiều cát rồi đấy. Giải một tí cát đi qua đỡ trơn. Trơn thì khó lắm. Nhưng mà hôm nào thì không nên nào đâu. Khi đi học mới thì bị ăn. Cát này mà lấy được phi về đổ bê tông nhiều. Mưa nhiều bê tông cũng trơn. Bãi cát rồi. Kéo giúp anh qua cái này. Rồi đến đây được. Lớp này rồi. Lại thì cái đường đi thôi. Cái này nó hay lầy ấy, cho này dày tí. Xe máy đi lại nhiều lần không? Tính mà. Nắng thì nó cũng sạch, mưa nó cũng sạch thôi. Cũng lầy lội quá này. Còn cái chuồng vịt này nữa, anh nghĩ là chắc cũng phải giảm một ít cát vào đúng không? Mưa nhiều quá đi cái chỗ ở của con vịt cũng hết.
đường đi vào thôi. Vậy chỗ này mụn lắm. Bên này mình giảm mỏng rồi, bây giờ cái đất nền bên này nó cứng. Cái chỗ này thôi. Vẫn muốn nhỉ. Năm nay mà nhà mình mà bị ngập lụt thêm một lần nữa ấy, anh tính là cuối năm là anh chắc nếu mà ngập lụt nhiều anh chuyển nhà thôi. Để xem mùa bão năm nay xem thế nào đó. Bởi vì năm ngoái là bị một lần rồi, năm ngoái thì mưa nhiều, năm nay không biết thế nào nữa. Bây giờ thì muốn làm nhà cũng chưa đủ tiền, tiết kiệm để xem 1-2 năm nữa xem này dành dụm không được tiền không thì làm cái nhà khác. Giờ mình không có làm chuyện quá đi. Mấy anh em cùng nhau góp vốn để làm ăn đi. Rồi mấy anh em đấy chắc có trục trặc gì không, các gia đình có việc nào để họ định rút cái cổ phần để họ đi. Rồi anh muốn giữ lại cái chỗ làm ấy thì lại không đủ tiền chứ. Nếu mà họ rút vốn đi là nguy cơ là công việc của anh là sẽ gián đoạn đấy. Làm chung với nhau cũng được 4 năm rồi. Anh giời, có tung chân không đấy? Úi giời ơi, nguy hiểm quá nhờ cái thịt tinh này. Làm cẩn thận nhá. Thế là anh nói công việc của anh thôi, mình nói em cũng không hiểu đâu. Trước tôi thấy thằng bạn nó bảo thế, không biết thế nào, nhưng mà để xem nó có xoay sở được không. Cái công việc là chắc nó cũng như đấy, nó rút vốn đi xong là nó bảo đi chuyển đi chỗ khác làm, không biết kiểu gì nữa.
gạt sang bên này đi. Chỗ này mới là vấn đề này. Không trơn, không trượt thì đi mới được. Xếp đá lên đấy. Tí xem nữa. Cái này đỡ trơn. Giải cát này có ổn không bà? Đỡ hơn này. Bà với em bé hay ra đây chơi. Mưa đường nó trơn sợ lắm. Còn cái cống bên bé bên kia nữa. Đấy là thiết kế lại đi. Bà với em bé ra đây xem vịt, xem ngắm cảnh lung tung là ngã đấy. Mưa nhiều quá. Cái này ít hơn này. Chắc 3-4 xe nữa. Này chắc phải kê cái đá to lên đây để rộng cái chỗ này ấy.
Lại đây làm gì đây? Lại lên đây kiếm chuyện à? Sao tự nhiên lên đây hả? Lên chơi hay là làm gì mới được? Đưa về nhà rồi không ở nhà đi. Gian tiếp chuyện. Em có chuyện này nói chị. Nhưng mà Cháu xin được về đây làm gì đấy? hôm nay cháu không ở đây báo khỏe không? Mà vẫn khỏe cháu. Mà bố mẹ cháu lên đây, bố mẹ cháu nói gì? Lúc nãy cháu lên đây là bắt cháu bảo cưới cháu đó. Bố mẹ cháu còn nói gì nhiều không? Cứ bảo là cháu bảo phải cưới cháu xin, không thì để ảnh hưởng đến cháu, về quyền lợi của cháu nữa. Nhưng mà cháu bảo là không cưới đâu. Bà cũng bảo là bây giờ thì bố mẹ cháu cứ bắt cháu bảo cưới cháu thì cháu không đồng ý thì cưới với ai, cưới hay không là do cháu quyết định chứ. Nhưng mà bố mẹ cháu cứ ép cho bà phải cưới cháu, không biết bố mẹ cháu. Vâng. Cháu cũng khó hiểu bố mẹ cháu. Cháu nói ở nhà bố mẹ cháu chẳng nghe. Cứ đòi lên đây xong rồi nói cái chuyện linh tinh. Cháu xin ạ, bà thấy bố mẹ cháu làm không đúng đâu. Nhưng mà bố mẹ cháu nói cũng chẳng nghe. Mà cháu cũng chẳng biết làm cách nào nữa. Nào lên đây làm phiền người. Lên đây có việc gì? Chẳng có việc gì đâu, đây chơi mà. Lên chơi thôi gì? Vâng. Rảnh rỗi nhỉ? Nhà có làm gì đâu. Qua bố mẹ em lên đây còn nói cái chuyện gì có đáng không? Chỉ mấy cái chuyện đòi cưới đấy thôi. Anh đâu có đồng ý đâu. Anh cho bảo về đây. Thế bố mẹ về nhà nói gì à? Đi tìm nhà xong rồi cứ bật đèn xì ra xong rồi thèm nói chuyện với em đâu. Bố mẹ cũng buồn cười thật đấy. Đúng thật là. Ở nhà cũng bắt em mang đồ lên đây ở không đi mà. Mang đồ vào đây á? Vâng. Vào đây ở làm gì? Bố em cứ bắt em lên thế mà có lên. Đừng có nghe bố em. Cái kiểu của bố em anh biết rồi. Rồi em nói gì họ cũng chẳng nghe. Thế là việc của gia đình em thôi, liên quan đến anh đâu.
Bố mẹ với con cái tự bảo nhau chứ. Anh sao biết được. Anh chỉ biết là em đi về rồi là anh xong việc thôi. Bây giờ bố mẹ ép em lên đây xong rồi cứ suốt ngày lên đây mình nói chuyện với nhà anh thấy mệt lắm. Không lên đây cũng chả phải có gì để nói đâu. Nhà ai ấy ở đi. Anh bảo bây giờ bố mẹ em cứ ép em lấy anh này em thấy mệt mỏi lắm rồi. Em đã hứa với mọi người ở đây là không lên đây làm phiền với mọi người anh rồi. Bây giờ em phải làm sao bây giờ? Em tìm cách giải quyết hộ em với. Em thấy mệt lắm rồi. Bây giờ mẹ em về nhà còn không thèm nói gì với em. Hôm qua về còn chửi cho em một trận chứ. Bây giờ còn bỏ nhà đi không thèm về nhà kìa. Bây giờ bảo anh giúp là anh giúp kiểu gì? Chuyện gia đình em tự giải quyết chứ. Mà em nói cạn lời rồi mà bố mẹ em cứ như thế thì em biết làm thế nào bây giờ? Thế thì anh cũng chịu thôi. Nhà em bây giờ nói chuyện không vào nhau cũng ra đây nói cho anh biết làm kiểu gì được. Bố mẹ em cũng khó tính quá đi. Anh cũng chịu mấy cái khoản này đâu. Chẳng biết làm sao cứ... Lên đây là đòi mà anh cưới, anh từ chối xong anh bảo về được 2-3 lần, là bây giờ là không dám lên, xong về nhà là ép con gái à? Về nhà hôm qua chửi em cho em một trận thì em thấy đau đầu lắm rồi. Kệ đi, cứ ở im nhà đấy, xem bố mẹ em làm được cái gì. Suốt ngày đi gây chuyện, bây giờ gây chuyện không thành bắt đầu là đi làm khó cho người nhà. Em thử nghĩ xem cưới cái kiểu gì được. Em đã bảo thế rồi, bây giờ bố mẹ cứng đầu với em biết làm thế nào. Anh chịu thôi, Em không lên biết đây- giúp kiểu gì đâu. Lên đây nhờ anh giúp. Có phải bố mẹ anh đâu mà anh giúp. Bây giờ em tìm cách nào để nói với bố mẹ em. Không, bố mẹ em gặp anh là lần nào gặp là cũng chỉ muốn bắt anh cưới em thôi, không dính dáng đến chuyện đấy nữa. Gia đình em tự giải quyết đi. Em thấy mệt lắm rồi. Thế thì đi ra khỏi nhà đi, đi tìm việc làm đi, ở nhà làm cái gì, lớn rồi cả nhẽ bố mẹ đặt đâu thì mình ở đấy à? Đi thì bây giờ cũng hỏi là có thời gian để đi thì đi. Mà khoan thì đi luôn. Nếu em về nhà mà nói bố mẹ không nghe ấy, bây giờ anh nói này, em chuyển lời của anh về nhà bảo bố mẹ ấy, nếu không để cho em yên ấy, cứ bắt anh đi cưới em ấy, là anh sẽ mang cái đơn của anh gửi đến công an nhá. Đến lúc đấy là để xem ai thiệt, xem bố mẹ em nói thế nào. Mà cứ lên đây làm khó anh nhiều ấy là anh làm thật đấy, không đùa được đâu. Mà cũng nói nhiều lần bố mẹ cũng nghe rồi. Nói là việc của nhà em nói chuyện thôi, còn bên của anh làm như thế đấy. Cứ bảo là cứ Hôm nay em không lên, đồng mai ý. bố mẹ em lên là cẩn thận với anh. Không đồng ý là cứ lên đây nhiều lần người ta cứ đồng ý. Bố cứ nói thế thì em cũng chịu rồi. Đúng đấy cháu ạ. Cháu về bảo bố mẹ cháu đi, không thì bố mẹ cháu là làm cháu bảo bằng gửi đơn công an để thiệt cháu ấy. Anh đừng có mà đi gửi đơn lên đấy làm gì. Đâu phải là ý của em đâu. Thì anh mới bảo là nhờ em chuyển lời cho bố mẹ đấy. Anh bây giờ anh chẳng muốn liên quan gì với cái chuyện này đâu, để cho gia đình anh được yên đi.
Em không nói cạn lời với bố rồi. Suốt ngày lo mấy cái chuyện này đau đầu lắm. Anh còn lo công việc chưa xong. Bây giờ ép em đi lấy anh thì em không chịu. Ở nhà mà chán quá thì lánh đi đâu một thời gian đi, để cho bố mẹ em quên cái chuyện này đi. Em mà đi biết đâu bố mẹ em lại nói là anh giấu rồi sao? Giấu cái gì? Đi mình phải bảo chứ. Đi đâu phải bảo bố mẹ chứ. Mà Bố bây mẹ giờ đang vướng cái chuyện này bố mẹ em còn lùm cho em đi. đi chơi bạn bè đâu đấy. Em bắt em đi xa đâu. Anh không biết chuyện của nhà em đâu nhá. Tự mình nói chuyện với bố mẹ đi. Mất thời gian để ngồi đây nghe em than phiền đâu. Đi gọi. Mình đi ra ngoài đi làm nốt việc đi. Anh cũng phải hộ em giải quyết chứ. Hộ thế nào được. Bây giờ đưa em về đến nhà rồi, bố mẹ em cũng nhận rồi, còn gì nữa. Có gì để phải nói. Xong rồi bố mẹ em lại lên đây làm phiền với anh đấy. Cứ bảo lên đây đi. Cứ lên cho lắm vào. Không có cái chuyện cưới xin ở đây đâu. Nghỉ luôn đi. Con mệt lắm rồi mà. Tại bố mẹ cháu rồi, bố mẹ cháu lúc nào cũng lên cứ bắt cháu bảo là cứ cháu bằng được. Thì cháu bảo thì nói bây giờ là cháu bảo không chịu không cưới nữa, cháu bảo có vợ có con rồi. Bây giờ mà bà cũng nghĩ là cháu là biết nghĩ rồi, không phải là trẻ con nữa. Bây giờ thì cháu thì không muốn làm phiền cho gia đình của cháu Bảo, nên mà cháu mới về nhà chứ bố cháu không nghe. Cháu cứ phải bắt cháu Bảo cưới làm dễ rồi. Bây giờ cháu Bảo không muốn cưới thì làm sao đấy, cháu không thích lấy cháu Bảo rồi. Nhưng để cháu phải ép lên này làm cái gì. Bây giờ bố mẹ cháu cứ đi ra ngoài xong rồi mấy bác mấy chú cứ nói vào xong rồi bố mẹ cháu mới như thế đấy. Như hôm qua đấy, bảo đi lên trên kia bảo chú không cho như thế đâu, cứ bảo là phải lấy. Thế thì cháu cũng chịu rồi. Bây giờ là cái chuyện của gia đình cháu chứ bố mẹ cháu cái đi nghe họ làm gì, họ có giúp được mình cái gì đâu. Bây giờ là cháu không muốn cưới thì bố mẹ cháu ép bao nhiêu thì cũng bằng không thôi mà. Cháu biết nghĩ thế này là tốt lắm rồi, bà cũng không trách cháu đâu, trách bố mẹ cháu thôi, cháu không đua đâu. Hôm qua lên đây thì biết nói gì xong rồi bỏ nhà đi, biết đi đâu. Cháu mới lên đây nhờ anh nào giải quyết hộ với, không nghĩ ra xem có cái cách gì để giải quyết. Anh chẳng có cái gì để nói. Như cháu Bảo đã nói đây, về nhà bố mẹ cứ nói thế này thế kia thì cháu bỏ đi chơi hay đi làm cái gì đi. Bây giờ thì chắc chỉ có cách đấy thôi. Chứ ở nhà suốt ngày nghe bố mẹ chửi bới xong rồi ép cháu làm cái này làm kia. Cháu phải đi ra đi chơi vài hôm xong rồi về. Lên đây nhờ anh Bảo giúp nhưng mà chả giúp được cái gì. Giờ ngồi đây cũng chẳng giải quyết được cái gì. Thế cháu cũng đi về luôn đấy bà. Bà lại đi gìn sức khỏe nhá, cháu về đây. Nó về thì tốt nhé. Đi về đi. Về bảo bố mẹ nhá. Không phải là lên đây làm phiền anh nhiều nhá. Không biết rồi. Lúc
mà có chuyện gì là tự biết đấy. Về nhớ bảo bố mẹ thế nhá. Cứ lên làm phiền anh nhiều đi. Chuyện nhà mình thì mình tự biết và bảo nhau và giải quyết, chứ lên đây than phiền ai giúp được. Giải quyết xong rồi còn nói nhiều. Thì mấy hòn đá vào đây cho nó sạch, thì anh lấy ít cát ra vào cho nó trong cái khu này mình cũng có chỗ ở được. Cát này nó mới sạch. Chỗ này chắc là chỉ lấy cái lưới cưa trên đi rồi, lưới nhựa rồi, đang qua cái suối này để tạo cho nó rộng đi cho cái vịt nó bơi, bởi vì vịt mình nó nhiều, 30 con đấy. Cái chỗ này bé quá đi, ít quá, vịt nó không được thoải mái. Cát xong á, mới rào.